giọt mưa vỡ trên tường đá, thả như giọt mưa khô trên tường đá, thả như mưa gió đến nôm tường đá, có còn hơn không, có còn hơn không, có còn hơn không. Thưa các bạn, nhà thơ Nguyễn Tất Nhiên có một cuộc tình đẹp nhưng vô vọng đã là nguồn cảm hứng chủ yếu cho những sáng tạo của anh. Anh yêu người con gái ấy lúc 14-15 tuổi nhưng không thể đến gần. Anh yêu cuồng nhiệt bỏng cháy mà không được đáp lại. Tình yêu đơn phương muộn phiền đau khổ đã sống trọn cùng thời gian dương thế ngắn ngủi 40 năm của anh. Người con gái có cái tên duyên ấy xuất hiện trong thơ Nguyễn Tất Nhiên lúc trực diện, lúc gián tiếp, nhưng thường là cát cứ toàn bài. Khúc tình buồn là một trong số rất nhiều những bài thơ như thế. Bài thơ cho thấy Nguyễn Tất Nhiên đã yêu cuồng nhiệt cháy bỏng đến mức nào và đã bị người tình chối bỏ ra sao, đến mức anh đã gần như phát điên lên, cũng có thể là điên thật. Thà như giọt mưa vỡ trên tường đá, thà như giọt mưa khô trên tường đá, có còn hơn không? Một người bạn của Nguyễn Tất Nhiên kể lại là đã hỏi tại sao lại thà như giọt mưa, thì anh trả lời hết sức các cớ: ai biểu duyên không yêu tôi thì tôi làm giọt mưa vỡ trên vai nàng. Mời các bạn nghe lại bài thơ có vẻ điên điên này của nhà thơ Nguyễn Tất Nhiên, khúc tình buồn, để thấy trong tình yêu đôi khi điên cũng có cái lý của nó. Bài thơ này Nguyễn Tất Nhiên sáng tác năm 1970, lúc đó anh 18 tuổi. Bài thơ đã được nhạc sĩ Phạm Duy phổ nhạc thành bài hát Thà như giọt mưa. Khúc tình buồn. Người từ trăm năm về qua sông rộng, ta ngoắc mòn tay trùng trùng gió lộng. Thà như giọt mưa vỡ trên tượng đá, thà như giọt mưa khô trên tượng đá, có còn hơn không mưa ôm tượng đá. Người từ trăm năm về khơi tình động, ta chạy vòng vòng, ta chạy mòn chân, nào hay đời cạn. Thà như giọt mưa vỡ trên tượng đá, thà như giọt mưa khô trên tượng đá, có còn hơn không mưa ôm tượng đá. Người từ trăm năm về như dao nhọn, ngọt ngào vết đâm, ta chết âm thầm, máu chưa kịp đổ. Thà như giọt mưa vỡ trên tượng đá, thà như giọt mưa khô trên tượng đá, có còn hơn không mưa ôm tượng đá. Thà như giọt mưa gieo xuống mặt người, vỡ tan, nào ta ân hận, bởi còn kịp nghe nhịp run vội vội trên ngọn lông măng. Người từ trăm năm vì ta phải khổ. Bài thơ quá điên và cũng quá hay, phải không các bạn? Xin cảm ơn. Người từ trăm năm về khơi tình đồng, ta chạy vòng vòng, ta chạy mòn chân, nào có hay đời cạn, nào có hay cạn đời.